anh Tuấn này. Gọi nhiều thế. Giờ mà ông Tây được vào đội em đấu nhỉ? Số 7 cam không lỗi cả người. Còn người tên là số 27 đen. Số 7 cam và 3 lô quán. Quả thứ 2 trên bóng. Hai điểm tính cho ngôi lưới đi. Tỷ số là 3-2-2-3 nghiêng về phái Wood. Thời gian thi đấu còn 8 phút 30 giây. 2 điểm tính cho phái Wood. Thời gian thi đấu còn 8 phút. 2 điểm tính cho Golden Kid. Tỷ số là 34-25 môn lực của hai Wood. Thời gian thi đấu còn 7 phút 45 giây. 2 điểm tính cho hai Wood. Ngồi trên này cũng như nó không thủy đâu. Ngồi. 3 điểm tính cho số 7 cam. Thời gian thi đấu còn 7 phút 20 giây. Tỷ số là 39-25 lên phái Wood. Bảo lợi thôi. 2 điểm tính cho phái Wood. Vào nữa thì combo. Bảo 3 điểm. 2 điểm tính cho phái Wood. 5 quả. Ui 25 4 mấy rồi. Ba điểm tính cho Golden Kid. An chuyển nhầm. Bách nhớ điểm rồi. Tỷ số hiện tại là 28-41 nghiêng về phái Wood. Đó là quyền kiểm soát của phái Wood. 8 4. Thời gian thi đấu còn 6 phút. Trọng tài phái Wood xin thay người. Số 88 vào số 69. Golden Kid xin thay người. Số 32 ra số 16. Vẫn theo quyền kiểm soát của Golden Kid. 3 điểm tính cho Golden Kid. Tỷ số là 41-31 người về phái Wood. 2 điểm tính cho phái Wood. Thời gian thi đấu còn 5 phút. Tỷ số hiện tại là 43-31. Trọng tài Golden Kid xin hội ý. Không biết tạm dừng ở đâu. Ở đây không có tạm dừng. Có tạm dừng thì vui. Đỡ rồi. Khôi bảo vàng rồi. Để anh ngồi quay được.
Tỷ số hiện tại là 31-43 nghiêng về pha gốc. Anh ngồi vững chị này. Hai điểm tính cho ngôi kỹ. Tỷ số hiện tại là 33-43 nghiêng về pha gốc. Hai điểm tính cho pha gốc. Tỷ số hiện tại là 33-45 nghiêng về pha gốc. Thời gian thi đấu còn 4 phút 25 giây. Số 27 đen thì nó đánh tay, 2 phạt cho số 99 cam. Quả thứ nhất không có điểm, quả thứ hai trên bóng. Một điểm tính. Bọn em 45 rồi chứ. 2 điểm tính cho Golden Kid. Sao 1 điểm lại chỉnh màu đỏ? Đấy phải gút kìa. Không, bọn em Có hiểu đấy. bọn em là đây đang thử lại. Đấy đi. Vừa nãy 1 tự nhiên lên 24. Không kiểu là trong Số 8 đã cắt phải lỗi cản người, 2 quả điểm phạt cho số 16. Đen. Trời. Số 27 đen phải lỗi cản người, bóng tiếp tục cho quyền kiểm soát của Phai Hút. Số 27 đen cả 3 lỗi cá nhân. Thời gian thi đấu còn 2 phút 35 giây. Thời gian thi đấu còn 2 phút 20 giây. Bóng từ quyền kiểm soát của Golden Kid. Thời gian thi đấu còn 2 phút. 2 điểm tính cho Golden Kid. Tỷ số là 46-37 như ở Phai Hút. 2 điểm tính cho Phai Hút. Thời gian thi đấu còn 1 phút 40 giây. 3 điểm tính cho số 27 đen. Thời gian thi đấu còn 1 phút 30 giây. Tỷ số là 40-48 như ở Phai Hút. 2 điểm tính cho Phai Hút. Tỷ số hiện tại là 40-50 như ở Phai Hút. Thời gian thi đấu còn 1 phút 15 giây. Trọng tài Golden Kid hội ý. Mời hai đội bóng tiếp tục thi đấu. Bóng thuộc quyền kiểm soát của Golden Kid. Tỷ số hiện tại là 40-50 nghiêng về Golden Kid, nghiêng về Phai Hút. Thời gian thi đấu còn 1 phút
2 điểm tính cho Ngô Đường Kim. Thời gian thi đấu còn 50 giây. Hay ui. 2 điểm tính cho Ngô Đường Kim. Thời gian thi đấu còn 35 giây. Tỷ số hiện tại là 44-50 như về Phai Hút. Thời gian thi đấu còn 25 giây. Thời gian thi đấu còn 20 giây. Số 27 đang thi đấu đẩy người tiếp tục thực hiện kiểm soát của Phai Hút. Tiếng còi quyền lực. Thời gian thi đấu còn 10 giây. Số 16 đem phải đôi đẩy người bóng tiếp tục. Ôi Ngô Đường Kim kéo mất 6 điểm này à? Ngô Đường Kim đã phạm 5 lỗi đồng đội. Số 27 đen đã phạm 4 lỗi cá nhân. Quả thứ nhất không có điểm, quả thứ hai chênh bóng. Ném phạt xong, thời gian còn 10 giây. 10, 9, 8, 7, 6, 3 điểm tính. 5, 4, 3, 2, 1. 3 điểm tính.